Đây là hình ảnh của virus SARS-CoV-2. Nó thuộc chủng virus corona. Cái tên corona được đặt dựa theo hình dạng của virus giống chiếc vương miện. SARS-CoV-2 gây ra bệnh COVID-19, một loại bệnh truyền nhiễm do virus gây ra, gây tổn thương đầu tiên tại cổ họng và phổi người bệnh. Điều gì xảy ra trong cơ thể người bệnh khi nhiễm coronavirus? Điều gì đã gây ra viêm phổi do virus? Và cách mà vaccine tác dụng như thế nào? Virus corona phải thâm nhập tế bào sống thì mới có thể nhân lên. Trong mỗi virus đều có gen chứa đựng thông tin di truyền giúp nó có thể nhân bản. Vỏ protein vững chắc bên ngoài bảo vệ vật chất di truyền khi virus lây lan từ người sang người. Lớp vỏ ngoài giúp virus thâm nhập tế bào bằng cách hòa màng với màng tế bào mà nó tấn công. Trên bề mặt vỏ có những gai protein chĩa ra ngoài. Cả virus cúm thường lẫn virus corona chủng mới đều sử dụng các gai này như chìa khóa để xâm nhập vào trong các tế bào vật chủ. Ở đó, virus sẽ chiếm quyền kiểm soát các bộ phận của tế bào, tái thiết lập lại chương trình nhằm tổng hợp những thành phần của virus mới. Khi một người nhiễm bệnh nói, ho hoặc hắt hơi, những giọt dịch tiết bắn ra chứa virus có thể bay tới miệng, mũi của bạn và rồi chúng sẽ đi tới phổi. Khi đã vào cơ thể người, virus sẽ tiếp cận những tế bào ở niêm mạc mũi, họng và phổi. Một gai protein của virus sẽ gắn vào thụ thể, trên tế bào khỏe mạnh, giống như chìa khóa gắn vào ổ khóa. Quá trình gắn đó giúp virus thâm nhập vào tế bào. Đối với virus cúm mùa, chúng di chuyển trong một cái túi tạo ra từ chính màng tế bào vật chủ để đến nhân tế bào, nơi lưu giữ mọi vật chất di truyền của cơ thể. Khác với cúm mùa, virus corona không cần xâm nhập vào trong tế bào vật chủ, nó có thể tác động trực tiếp tới ribosome, một bộ phận trong tế bào. Ribosome sử dụng thông tin di truyền của virus để tạo nên các thành phần của virus, ví dụ như gai bề mặt. Sau đó, cơ quan đóng gói của tế bào sẽ vận chuyển những protein này trong các túi nội bào đến màng tế bào, tất cả những thứ cần thiết để tạo nên một virus mới được tập trung ngay bên dưới màng tế bào. Sau đó, một virus mới sẽ trồi lên tại đó.